Sông vẫn in màu mây, vẫn khi với đây vẫn man phù sa, làm đẹp thêm làng quê yêu dấu. Sông vẫn như thuở ấy, vẫn con đò ngang đón đưa người sang, và từng đêm hát ru đôi bờ. Đó là lời bài hát trở về dòng sông tuổi thơ của nhạc sĩ Hoàng Hiệp, mà có lẽ những ai đã từng lớn lên bên dòng sông quê hẳn sẽ không thể nào khỏi thấy lòng mình dâng trào sao động khi mỗi lần nghe lại bài hát này. Dù là ở nơi đâu, mỗi khi có dịp về lại quê nhà, tôi đều thường đi ra nơi đây để được nhìn ngắm lại con sông này, nơi đã gắn liền với tuổi thơ tôi với biết bao là kỷ niệm. Không giống như những con sông miền Tây Nam Bộ, dù là mùa nước cạn hay mùa nước nổi, hầu như trong một ngày đều có khoảng thời gian con nước lớn ròng khác nhau bởi ảnh hưởng của triều cường. Sông quê tôi nơi đây cũng nước ròng nước lớn, nhưng không phải trong một ngày mà là trong một khoảng thời gian khá dài và theo mùa rõ rệt. Thường thì vào mùa mưa, bắt đầu từ tháng 8 âm lịch đến hết tháng 11, do ảnh hưởng bởi những cơn bão hay những đợt áp thấp liên tiếp làm cho sóng to gió lớn, nước biển dâng lên, mưa gió liên miên kết hợp với lượng nước từ thượng nguồn hồ Đầm Đen đổ về đầm An Khê rồi đổ ra sông, làm cho con nước lớn dần. Và khi đó cũng tùy vào thời điểm của từng năm, phụ thuộc rất nhiều vào mùa vụ của cánh đồng lúa bên diên trường, mà độ lớn của con sông này nhiều hay đấy. Khi con nước lớn mà lúc mùa vụ đã gặt hái xong xuôi, không còn ảnh hưởng làm ngập mùa màng, thì con nước mặc nhiên lớn mãi, và thường thì sẽ lớn lên đến mực nước như các bạn đã nhìn thấy. Còn ngược lại, khi con nước bắt đầu lớn dần đến mức làm ngập mùa màng chưa kịp thu hoạch hoặc vừa mới gieo xạ, thì bà con làm nông nơi đây sẽ cùng nhau đi đào cửa cho nước sông chảy ra biển. Cũng vì thế mà con nước lớn sông quê tôi có lúc chỉ là đâu hơn chừng 10 ngày, hoặc đôi khi là cả vài tháng. Nhưng sang đến tháng Chạp, hầu như là đã cuối mùa mưa, nên nước sông không còn lớn nữa, hoặc đôi khi nếu có thì lúc này bà con nhà nông cũng bắt đầu bước vào gieo xạ cho một mùa vụ mới. Nên để được nhìn thấy cảnh nước sông lớn thế này dường như là rất hiếm. Ao Bà Lộc, một địa điểm có thể nói là khó có thể nào quên đối với bọn trẻ nơi đây ngày xưa. Cái thời mà tôi còn bé xíu, chưa biết bơi lội, đã theo các anh trong xóm ra đây đứng trên bờ nhìn xuống. Tôi còn nhớ loáng thoáng vài hình ảnh lúc đó. Nước sông lớn lắm, tôi cùng mấy anh ra nơi đây đứng xem người ta nổ mình để đánh bắt cá quanh khu vực này. Nhưng đó có lẽ là ít người còn nhớ đến. Hơn hết, ao Bà Lậu ngày xưa nổi tiếng nhất không chỉ là nơi nước sâu nhất của con sông quanh khu vực này,
với rất nhiều loại cá tôm cua trú ngụ, từ cá lóc, cá bống, cá giết, cá chép, cá đối cho đến cá thác lác, cá đỏ dạ, cá lia thia với những con cồ bự xanh đen khoác quanh mình những đường ngang đỏ rực hay rạm, và những con cua nhèm chắc nịch mà là dấu ấn đậm nhất trong bọn trẻ chúng tôi ngày ấy là khoảnh khắc của những cú nhảy từ trên những ngọn dương xuống ao này. Nước dâng tung tóe hết đứa này rồi đến đứa khác, mà có lẽ đến giờ này tôi vẫn tin là không có ai trong số chúng tôi có thể nào quên được. Sở dĩ nơi đây có tên gọi Ao Bà Lầu là vì ngày xưa nước khúc sông bên bờ dương này nước rất là sâu, và bên trên bờ là vườn nhà của bà Lầu, nên người ta gọi luôn đó là Ao Bà Lầu. Hàng dương bên bờ ao này ngày xưa cao lớn lắm, giờ thì chỉ còn lại vài cây cháo chắc của chúng soi bóng xuống dòng sông. Bên những gốc cây cũng trơ lại qua dòng thời gian như thế này. Thời gian đã phủ rêu lên vạn vật để âm thầm lấy đi hết tất cả những gì tươi đẹp nhất của một thời tuổi thơ ngày ấy, nhưng mãi sẽ không thể nào xóa nhòa được ký ức về tuổi thơ trong tôi nơi đây. Bên con sông này mà hạt dương Ao Bà Lầu vẫn còn minh chứng. Những con chim khách giờ đây vẫn lang thang rong ruổi trên suốt khắp cả bờ triền, nhưng những cây dừa giờ đây có vẻ cũng chẳng buồn ra trái nữa, vì vắng bóng những đứa trẻ quê như ngày nào. Những cây dừa như thế này, ngày xưa chúng tôi vẫn thường leo lên để bắt ổ chim cu gáy, mà quê tôi hay gọi đó là cu cườm, và đôi khi là có cả hứa trộm dài nữa. Qua thời gian, cát cuốn theo dòng chảy, bồi lấp dần sau những lần nước sông đổ ra biển. Ao Bà Lầu giờ đây cũng đã cạn nhiều hơn xưa, cá tôm cũng đã dần vắng bóng. Cũng không còn thấy cảnh những đứa trẻ bơi lặn nơi đây để bắt cua bắt cá, hoặc mải mê đứng bên bờ dương nhìn ngắm những đàn cá bơi lội như ngày nào. Thời điểm Tết đến xuân sang, cũng như những tháng từ tháng Giêng đến tháng 3 âm lịch, nước sông nơi đây cạn dần. Những khoảng nước mênh mông đã nhường chỗ cho những gò cỏ xanh tươi rộng lớn, với niềm hân hoan vui sướng của những đàn bò quê tôi sau một khoảng thời gian dài xa cách. Mà vào mùa nước ngập, chúng được chăn thả trên những gò mã hay trong những mảnh đất nhỏ hẹp ven nhà.
Đến tháng 4, tháng 5 thì nước sông bắt đầu cạn dần thêm chút nữa. Lúc này là bắt đầu bước vào mùa hè khô hạn, nên con nước cứ thế vơi dần đi cho đến tận cuối tháng 7 âm lịch. Những tháng này hầu như qua sông chỉ toàn là đi lội, vì mực nước chỉ khoảng chừng hơn đầu gối. Có những năm nắng nóng đỉnh điểm, nước sông quá cạn, những con cá cũng không thể nào sống nổi, nên chết nổi lên bền như thế này. Sông bây giờ dường như không còn thấy ốc quắn, ốc gạo và giòn giòn nữa, chỉ còn một ít hến rèn mà người dân vẫn cố cặm cụi để mưu sinh. Khi mà nguồn tài nguyên tự nhiên dần khan hiếm thì việc làm ở đây cũng trở nên rất là vất vả. Tuy là cá không còn nhiều như trước nữa, nhưng mùa nước lớn ở đây vẫn còn có những đặc điểm riêng như ngày nào. Đó là thường vào những cơn mưa đầu mùa, sau những tháng dài khô hạn, khi có những cơn bão hoặc những đợt áp thấp lớn, mưa dầm kéo dài từ ngày này sang ngày khác, nước sông lớn rất nhanh. Lúc này cá trong đầm theo nước ra rất nhiều, mà ngày thường không thấy bóng của chúng. Nhiều nhất vẫn là cá ngạnh, và giờ cũng còn cá mại, cá giết, cá chép theo ra, nhưng không còn nhiều như trước nữa. Đầm và sông bây giờ, bên cạnh sự biến mất của một số loài cá, thì giờ cũng xuất hiện thêm vài loại cá khác, mà nhiều nhất trước đó là cá rô phi, và gần đây là cá núi. Cá núi có thân hình khá giống với cá mại, nhưng tròn mình hơn và cảm giác ăn không được thơm ngon bằng. Và cũng theo lời kể thì cá này có lẽ bắt nguồn từ hồ đá văng trên núi tràn xuống, nên người dân quê tôi gọi luôn đó là cá núi. Những cơn mưa dầm đầu mùa từ trong đầm ra đến ngoài sông, tất cả những loài cá trên đều với cái bụng trứng căng tròn đua nhau mở hội, mà chúng tôi vẫn quen gọi là chúng ức nước. Chúng đua nhau chạy dưới lòng sông, cũng như tìm lên những vùng nước cạn có cỏ ở ven bờ để đẻ trứng. Mà nhất là cá ngạnh, chúng thường bò ngược theo dòng nước của những cơn mưa chảy từ trên gò cỏ xuống lòng sông, để rồi bị kẹt lại ở những cái ao nhỏ ngay trên gò cỏ khi cơn mưa vừa dứt. Khi mưa kéo dài từ ngày đầu tiên sang đến ngày thứ hai, là chúng tôi đem những tấm lưới thả dần trên sông. Thường thì dầm từ chiều tối hôm trước cho đến sáng ngày hôm sau là bắt được nhiều cá nhất. Nhưng tất cả cũng chỉ diễn ra trong vài ba ngày đầu, và sau đó chúng đã tự lẫn đi đâu hết một cách thần bí, mà người dân nơi đây quen gọi là con nước lã. Hai từ nước lã tưởng chừng như quen thuộc, mà ngày trước tôi vẫn hay nghĩ đó chỉ là nước giếng, nước mưa tự nhiên chưa qua đun nấu. Nhưng khi lớn lên, nhờ có con sông này mà tôi còn ngộ ra rằng thì ra rất có thể hàm ý của ông bà ta ngày xưa trong câu nói như người dân nước lã không chỉ là để nói rằng mối quan hệ đối xử của ai với ai đó nó nhạt nhẽo như là nước mưa, nước giếng, mà còn là bạc bẽo như con nước sông quê tôi,
sau những trận mưa đầu mùa ít ngày. Trở lại với bài hát của nhạc sĩ Hoàng Hiệp. Quê tôi ai cũng có một dòng sông bên nhà, con sông quê gắn bó với tuổi thơ đời tôi. Vâng, quê tôi thì không phải ai cũng có con sông ngay bên nhà như thế này, nhưng hầu hết Phú Lâm tôi đây cũng giống như một ốc đảo nhỏ được bao quanh bởi đầm An Khê và con sông này, nên hầu như nơi đây có đứa trẻ nào mà chưa từng quen với sông nước. Cũng giống như nhà tôi đây, nằm ở khoảng giữa đầm và sông, chỉ cách mỗi bên chỉ khoảng chừng vài 300 mét. Nhưng cũng chỉ chừng ấy là đã đủ để tuổi thơ chúng tôi có thể gắn liền với con sông này rồi. Để rồi, bao năm xa quê ấy, trong mơ tôi vẫn thấy hôm nay tôi trở về, lòng chợt vui thấy sông không già. Không biết tác giả bài hát có thực sự vui hay không, và cảm giác vui đó có lẫn lộn những điều gì. Còn riêng tôi, mỗi lần về lại quê nhà, được nhìn ngắm lại con sông vẫn như ngày nào, thì vui lắm chứ. Nhưng sông không già, mà đứa trẻ ngày nào giờ đây đã lắm tuổi rồi, và có cả những gương mặt thân quen, giờ đây cũng đã mãi mãi chỉ còn lại là trong ký ức. Có ai mà muốn con sông quê mình đổi thay, biến dạng hay bị vùi lấp đi, cũng giống như ai mà muốn bạn bè mình không thành đạt. Quê tôi giờ đây xe hơi nhiều cũng không thiếu, hầu hết đó là những bạn bè hay những người quen đi nơi xa lập nghiệp, thành đạt rồi lâu lâu lại về thăm nhà. Gặp lại nhau mừng vui lắm chứ. Nhưng đằng sau những tiếng cười vui ấy vẫn loáng thoáng đâu đó những khoảng lặng mênh mông nơi tận đáy lòng khi nhìn lại mình, mà chỉ có những người trong cuộc mới là người thấu hiểu được. Phú Long quê tôi ngày xưa, dân cư nhiều và đông vui lắm. Thời gian sau này, nhiều người dần chuyển đi định cư nơi khác, đa phần là vào Nam lập nghiệp, phần lớn là vào đi biển Phước tỉnh Vũng Tàu, rồi nhập cư ở đó. Một số người trẻ thì đi biển cả năm, Tết mới về lại quê nhà. Cũng có không ít lớp trẻ sau này vào định cư Sài Gòn để lập nghiệp. Tết đến và lâu lắm mới về lại một lần. Và cũng có những người tha phương mưu sinh như tôi, tự cố vô thân, không biết nơi đâu là nhà. Và cũng lâu lắm mới có dịp về lại thăm quê, nên những hình ảnh này ít có khi được nhìn thấy lại. Đó cũng chính là trong những lý do đầu tiên mà có nhật ký về con sông quê này.
Sông vẫn in màu mây, vẫn khi vơi đầy, vẫn mang phù sa, làm đẹp thêm làng quê yêu dấu. Sông vẫn như thuở ấy, vẫn con đò ngang đón đưa người sang, và từng đêm hát ru đôi bờ. Có một điều khá thú vị mà tôi tình cờ nhận ra ở sông quê tôi qua câu hát này. Đó là sông Phú Long bắt đầu từ xóm Chính, nơi đoạn tiếp giáp với đầm An Khê, và ôm men theo con đường chính của thôn, trải dài lên đến tận đầu của xóm 14 thuộc thôn Trung Hải, để rồi kết thúc ở điểm cuối cửa sông nằm cận kề với bờ biển. Mà vào mùa nước cạn, nước chỉ còn ở giữa lòng sông, nên con sông cũng hiện rõ những đường cong uốn lượn của một con sông thường thấy, nhưng có lẽ hơi khác ở những con sông khác ở chỗ sông quê tôi chỉ phải hát ru cho một bờ là ven theo các xóm của thôn, còn bờ kia đã là dãy đồi dương trải dài theo bờ biển. Duy chỉ có đoạn nơi này là con sông mới chỉ phải hát ru đôi bờ đúng nghĩa, vì nguyên cả dãy bờ bên kia duy chỉ có nơi này là xóm 10 mà các bạn đang nhìn thấy, và đối diện bên kia sông là những ngôi nhà của xóm 11. Có lẽ không cần phải nói nhiều hơn về xóm 10 này nữa, vì trước đây tôi cũng đã từng giới thiệu đến các bạn về huyền thoại của xóm 10 quê tôi ở video trước rồi. Nơi vốn đã từng được xem như là đại diện cho cả một miền biển mang tên Phú Long, với những nghề lưới cá biển đủ loại có từ đời cha ông thời trước, cái thời mà lưới cao còn được làm từ chắc bã. Nói đến đây, đa phần các bạn sẽ đều hỏi rằng chắc bã là gì mà sao nghe lạ quá. Và những bạn miền Trung Quảng Ngãi, mà nhất là những bạn Phú Long nơi đây, sẽ cảm thấy ngờ ngợ rằng hai từ này nghe quen quen sao ấy, mà tôi tin chắc rằng sẽ có rất ít bạn hiểu nghĩa sâu xa của hai từ này, ngoài việc đã từng nghe ai đó nói như chắc bã. Thật ra, thời trước quê tôi, cái thời của ông cố và ông nội tôi, nơi đây nổi tiếng nhất là nghề lưới cao mà tôi đã từng kể. Thời đó thì làm gì có những tấm lưới ngư cụ hiện đại như bây giờ. Lúc đó, ông bà mình dùng lá của cây rừng, rồi đập dẹp ra thành bã, rồi tước ra thành những sợi nhỏ. Sau đó, từ những sợi nhỏ này, dùng tay chắp lại thành những sợi dài, để rồi đan thành những tấm lưới. Sau khi đan xong thì lên núi tìm lấy vỏ cây sắn, đem về nấu sôi lên cho vỏ cây ra chất màu để nhuộm lưới, cho lưới có độ chắc và độ bóng nhất định khi ở dưới nước, làm cho đàn cá dễ nhìn thấy bóng lưới mà sợ rồi lùi dần, để rồi bị tóm gọn ở nơi đáy mành được dệt cỡ rất nhỏ. Cũng từ đó mà để ai nói chuyện mà cứ nói đi nói lại chỉ một vấn đề gây khó chịu, thì người quê tôi đều gọi là nói như nậu chắc bã.
với hàm ý là chê tật nói nhiều, nói nhai đi nhai lại chỉ một vấn đề. Cũng giống như người ta cứ chấp bả để đan lưới vậy, hết sợi này đến sợi khác, từ những sợi ngắn nhỏ chấp lại thành một sợi dài. Và nậu ở đây cũng có nghĩa là nẫu, nẫu trong từ xứ Nẫu mà các bạn vẫn thường nghe, nhằm để chỉ cho vài tỉnh miền Trung là Quảng Ngãi, Quảng Nam, mà người Bình Định và Phú Yên cũng vẫn hay dùng từ này, với nghĩa của nó là dùng để ám chỉ đến người khác trong thiên hạ, thay cho từ người ta mà ta vẫn thường dùng. Xóm 10 ngày xưa nổi tiếng với nhiều nghề lưới biển, nhưng bên cạnh đó có một đặc trưng rất dễ nhận thấy, đó là hàng dừa nơi đây rất nhiều, mà lũ trẻ chăn bò xóm tôi ngày xưa rất thích vui chơi dưới bóng mát của hàng dừa này. Và cho đến ngày nay, khi mà xóm 10 giờ đây chỉ còn là huyền thoại, bởi người dân nơi đây từ lâu đã di chuyển vào nơi cao hơn ở bên kia con sông, cũng như một số di cư đến những vùng đất khác, để lại những ngôi nhà hoang tàn theo năm tháng, thì hàng dừa nơi đây vẫn vươn mình mạnh mẽ qua thời gian. Sau những đợt mưa bão của ven biển miền Trung mà từ lâu đã trở thành điệp khúc. Chỉ có điều giờ đây đã không còn thấy những tổ chim dọc dọc treo lủng lẳng trên những ngọn dừa nữa. Và sự biến mất của loài chim này ở quê tôi cho đến giờ này vẫn là một bí ẩn. Và cả những người hàng xóm của chúng là lũ chim sẻ rất đông và náo nhiệt ngày nào, giờ đây cũng đã dần bỏ đi hết khi vắng bóng con người. Trong tim ai cũng có một dòng sông riêng mình. Tim tôi luôn gắn bó với dòng sông tuổi thơ. Con sông tôi tắm mát, con sông tôi đã hát, con sông cho tôi đậm một tình yêu nước non quê nhà. Không chỉ riêng ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, miền Tây Nam Bộ, hầu hết ở tất cả các tỉnh thành của Việt Nam, ở cả ba miền là Bắc, Trung, Nam, đều có địa hình gắn liền với sông hồ, nên hình ảnh của con sông quê
đã trở nên rất quen thuộc, như một người bạn không thể tách rời với tuổi thơ mỗi đứa trẻ. Và có lẽ vì vậy mà trong tim của mỗi người đều có hình bóng của một dòng sông cho riêng mình. Và tôi cũng thế. Sông Phú Long tôi đây đã gắn liền với tuổi thơ của biết bao những đứa trẻ như tôi nơi đây. Con sông mà chúng tôi vẫn từng tắm mát mỗi ngày, bơi lặn, bắt ốc, mò cua, bất kể dù mưa hay nắng. Những ngày nắng nóng thì nước sông rất mát, trong khi đó có những ngày mưa trên bờ khá lạnh, nhưng nước dưới sông rất ấm, nên cứ thích ngâm mình mãi dưới nước mà không muốn lên bờ. Nhưng không chỉ là thường tắm sông những lúc đi chăn bò, mà tôi còn nhớ lúc nhỏ tôi cùng hai anh bạn Lõ và Quyền, những trưa hè hay băng qua bờ triền của nhà nội mấy ảnh, rồi xuống bờ sông nơi gần cạnh ao bà Lầu để tắm, rồi cùng nhau bơi ngửa trên mặt nước, giả làm như những chiếc thuyền. Thuở đó chúng tôi cũng thường hay làm những chiếc thuyền bằng lá dứa ngay cạnh bên bờ sông, rồi thả trôi trên mặt nước. Hai ảnh là hai anh em. Lõ thì học trên tôi một lớp, có gương mặt rất công tử, với nước da rất trắng, và đặc biệt là viết bằng tay trái với nét chữ rất đẹp, và cũng học rất giỏi. Trong khi đó Quyền nhỏ hơn tôi 1 tuổi, với làn da ngăm đen, tính cách cũng lì lợm của một cậu bé, hoàn toàn khác hẳn so với anh trai mình. Nhưng sau đó gia đình chuyển vào định cư Phước Tỉnh Vũng Tàu, nên chúng tôi cũng đã không còn liên lạc với nhau từ đó. Khi đó cũng chỉ còn thời học tiểu học. Hình như tôi nhớ không lầm là lúc đó tụi tôi chỉ học lớp 3, lớp 4 gì đó. Giờ thì nghe nói cũng đều có gia đình và con cái lớn cả rồi. Nhưng tôi xưa nay vốn vẫn không quen dùng những mạng xã hội, ngoài xem tin tức hoặc học hỏi được những điều từ trên YouTube. Cũng chính vì thế mà những người bạn này giờ tôi cũng chỉ hình dung được những nét ngày còn bé, chứ chưa một lần thấy lại khi lớn lên bao giờ. Cũng không hiểu sao quê tôi hầu như đứa trẻ nào cũng đều mê sông nước. Còn nhớ ngày ấy, đám trẻ chăn bò quê tôi mới có bé xíu mà đứa nào đứa nấy đều bơi rất giỏi. Sông quê tôi không phải mùa nào nước cũng cạn. Có những tháng nước ngập, qua sông nước cũng qua khỏi đầu. Có những khi nước sông không lớn lắm, chỉ để lộ ra hai ven bờ là hai gò cỏ nhỏ, là bên trong xóm 12 tôi, và bên kia là gò xóm 10, mà chúng tôi vẫn quen gọi là gò trong với gò ngoài. Chúng tôi cũng thường cho bò ăn cỏ ở gò ngoài, có nhiều cỏ tốt và cũng để được vui chơi nhiều hơn. Lúc đó chúng tôi thường cho bò bơi qua trước, rồi bơi qua sông theo sau. Vì chăn bò ở quê tôi thường chỉ có trẻ em và người già, nên có những đứa nhỏ quá thì được người lớn dẫn qua, hoặc những đứa bắt đầu biết vung vẩy sơ sơ dưới nước thì nắm đu theo đuôi bò. Vậy mà cũng hay,
Sau nhiều lần đu đuôi bò qua sông, vậy mà đã biết bơi luôn từ hồi nào không biết. Nơi đây chính là đoạn tiếp giáp giữa đầm An Khê và sông. Vẫn những tiếng gõ lưới quen thuộc của những người dân đánh lưới trên sông như ngày nào. Cũng giống như bao miền quê khác, quê tôi nơi đây, bên cạnh phần lớn những người trẻ đã dần rời bỏ đi nơi khác để tìm kiếm cho mình những việc làm cũng như những cơ hội để có được một cuộc sống đầy đủ và đỡ vất vả hơn, thì vẫn còn đó những người quanh năm nắng mưa, cần cù chăm chỉ, mưu sinh với đủ nghề trên chính mảnh đất của cha ông mình, nơi xưa nay vốn được xem là nơi đất cày lên sỏi đá này, để giữ mãi những nét đẹp vốn có của một miền quê, để rồi cứ mãi được nghe sông hát mỗi khi đêm về.